Hello, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề Bayern bị huấn luyện viên của Crystal Palace từ chối. Tham vọng thuyết phục huấn luyện viên Oliver Glasner rời Crystal Palace để gia nhập Bayern của ban lãnh đạo Hồng Xám thất bại. Qua đó, ra một đòn mạnh vào kế hoạch chuẩn bị cho mùa giải mới. Bayern khó khăn trong việc tìm kiếm huấn luyện viên trưởng mới thay thế Thomas Tuchel, người đã xác nhận chia tay đội bóng vào cuối mùa sau khi Gatnarik từ chối dẫn dắt Hồng Xám để tập trung cho đội tuyển Áo với tuyên bố: tôi dẫn dắt đội tuyển Áo bằng cả trái tim mình. Đây không phải sự từ chối Bayern mà là quyết định vì đội của tôi và những mục tiêu của chúng tôi. Bayern tiếp tục nhận thêm một tin không vui khi Xabi Alonso cũng từ chối chuyển đến Allianz Arena. Chưa hết, theo Sky Sports, huấn luyện viên Oliver Glasner của Crystal Palace cũng lọt vào tầm ngắm của Bayern trước khi họ quyết định ưu tiên Hansi Flick. Giám đốc thể thao Ferrell của Bayern có mối quan hệ mật thiết với Glasner và hai bên đã có những cuộc thảo luận. Tuy nhiên, ban lãnh đạo Crystal Palace đã khẳng định họ sẽ không để Glasner ra đi. Kể từ khi thay thế Roy Hodgson, Glasner đã mang đến sự thay đổi tích cực cho Crystal Palace. Chỉ Man City và Arsenal là hai đội có thành tích tốt hơn Crystal Palace kể từ khi chính gia 49 tuổi người Áo nắm quyền. Chiến thắng 3-1 trước Wolves hôm thứ Bảy là một chiến thắng thứ 5 của Crystal Palace trong 4 trận 6 trận gần nhất, bao gồm cả chiến thắng 4-0 trước MU. Với việc Glasner hài lòng và đang thành công tại London, sự trở lại của Flick gần như là chắc chắn. Nhà cầm quân 59 tuổi từng có quãng thời gian khó khăn khi dẫn dắt đội tuyển Đức và bị sa thải vào tháng 9 năm ngoái sau chuỗi thành tích bất bát. Tuy nhiên, ông từng gặt hái được thành công rực rỡ trong giai đoạn trước đó tại Bayern, giành được cú ăn ba danh giá vào mùa giải 2019-2020